Wow, hân hạnh được mời anh Cá Mập, anh Cá Mập Khoa Welcome to Bar Stories. Ok em. Và đây là quầy bar Firkin 20 Mạc Thị Bưởi. Anh chưa tới bao giờ đúng không? Chưa. Thích không? Thích. Rất là ấm cúng. Mới vừa thấy hình anh đi Antarctica, Nam Cực. Sao tự nhiên lại đi Nam Cực? Tại vì đơn giản anh nghĩ trong con người anh nó có cái máu phiêu lưu. Anh cố gắng mỗi năm một lần khi mình còn trẻ thì mình phải đi những cái nơi mà nó hơi là lạ một chút, thử thách một chút. Đó là tại sao mà em thấy anh rất là hợp với lại cái tinh thần gì biết không? Những chiến sĩ Viking, anh hợp với cái Highland Park này. Nên là em quyết định là hôm nay sẽ làm cho anh một ly whisky Highland Park. Mà cái tên nó sẽ là Formula 20. Nhưng mà trước tiên cho anh mở chai luôn. Chai này trên đây nó có những cái hoa văn của người Viking. Ok. Của cái vùng đất Orkney. Ok. Orkney bây giờ thì hiện tại là đang nằm trong UK. Thì câu chuyện của những người Viking là họ rất là máu, hiếu chiến nhưng mà rất là giỏi. Anh nghĩ trong cái cuộc sống cái mà khó nhất của bất cứ ai, không nhất thiết là doanh nhân, làm sao mình cân bằng được cái sự khiêm nhường, cái sự quyết liệt. Khiêm nhường để lúc nào mình cũng nói với bản thân mình là luôn luôn có những cái thứ mới để mình phải học. Dạ. Quyết liệt đó là một cái tinh thần mà dám đương đầu. That's true. Anh thử ngửi. Nó là một cái loại whisky mà khá là cân bằng. Có chút smoky nhưng mà nó sẽ không làm cho anh cảm thấy khi mà anh uống anh ngửi lần đầu tiên anh không bị ngợp vì quá là nhiều flavor. Em sẽ làm Formula 20. 20 chính là số 20 ở đây. Mạc Thị Bưởi. Everlasting symphony of waking up forward, make it be. An everlasting symphony of waking up forward, make it be. Em sẽ cùng uống vậy. Ngon á. Anh phải ăn cùng với một chút xíu cái smoked ham. Cái ham này nó được glaze với maple syrup luôn. Very Được good. không? Yes. Cũng được ha. Được á. Cheers. Bartender được đó. Em học thôi, học cơ bartender đẹp trai đây à. Em có một cái này hay lắm. Đây là tư vấn tâm lý, anh coi tập Hoàng Yến rồi đúng không? Phải là Phi Xuân. Giờ là anh Đăng Khoa sẽ tư vấn tâm lý anh Cá Mập. Em và người yêu nhau đã 8 năm. Gia đình bạn em định cư nước ngoài. Mới đây, bạn em vừa có quyết định sẽ qua đó cùng gia đình và cũng sẽ định cư bên đó luôn. Cả hai đứa em đều rất buồn. Em phải làm gì để cứu mối tình này đây anh? Bây giờ nếu yêu thì phải ở lại. Còn người kia quyết định đi thì thôi, chấm hết. Nhanh gọn Nó lại. vậy luôn hả? Cắt lương liền luôn á hả? Chứ giờ không cắt thì nó sớm hay muộn cũng phải cắt thôi, anh nghĩ vậy. Đau đớn chứ anh? Đau một lần thôi. Theo anh thì nên chọn con đường sự nghiệp hay là tình cảm? Tại sao lại phải chọn? Anh nghĩ bất cứ ai cũng phải cần có hai đó chứ. Cái quan điểm của anh đó là tình cảm là một thứ rất là cần thiết trong cuộc sống. Nhưng mà cái quan trọng hơn nữa là mình phải có một sự độc lập. Nên mình phải độc lập trước đã. Bây giờ nếu như em không hạnh phúc thì em làm sao cho người khác hạnh phúc được? Bây giờ em muốn giúp đỡ người khác, em muốn cho người ta ví dụ một suất học bổng hay xây cho người ta căn nhà, em phải có tiền. Em mới cho người ta tiền được. Bây giờ em không hạnh phúc, lấy gì em hạnh phúc để em cho người ta? Còn bây giờ tự nhiên ngay cả cái lựa chọn đó mình đã không hạnh phúc rồi thì sớm muộn gì cái tình đó nó không có thể. Ok, bạn này hỏi là
Em để dành 2 năm qua đi đã được 15 triệu. Anh Khoa chỉ cho em cách nào đi châu Âu với 15 triệu đi anh. Anh không có biết. Em có lời anh khuyên thì, nào cho em này không? Thầy khuyên là em đi làm và tiết kiệm nhiều hơn để có một chuyến đi nó tốt đẹp hơn. Bao nhiêu tiền thì mới đi châu Âu được anh? Thì đương nhiên ít nhất mình cũng phải đủ tiền để mình chạy với máy bay, economy, khách sạn. Đấy, tại vì đối với anh quan điểm là du lịch thì không nhất thiết là phải cần xa xỉ, nhưng mà ít nhất nó cũng phải thoải mái. Giống như khi em xác định em đi du lịch theo kiểu thám hiểm, ví dụ như đi leo núi ở Kilimanjaro, hay là đi Nam Cực, Bắc Cực, hay là đi rừng Amazon, hay là đi Sahara, ok, đó là cái kiểu đi thám hiểm. Dạ. Mọi thứ nó chỉ cần ở mức cơ bản là mình cảm thấy Yeah. mình hài lòng, vui vẻ. Tại vì đó là trải nghiệm. Còn ví dụ mình đi châu Âu thì theo anh nghĩ nếu đã đi thì nên đi nó kiểu nó thoải mái, nó nhẹ nhàng hơn. 60 trăm. 60 triệu, ok, anh nghĩ 60 triệu mua vé vào khách sạn, ok. Ăn uống basic. Yes. Được mà đúng không? 15 Được. triệu lên 60 triệu được chuyện làm được Đúng, hết. không có gì mà phải vội vàng. Đúng Tại rồi. sao phải đi lúc 15 triệu? Đúng rồi. Đúng, anh nghĩ vậy. Anh đi, anh thấy cái điều gì mà anh động lại nhiều nhất ở Antarctica? Anh nghĩ đó là cái chuyến đi đã nhất của cuộc đời anh từ đó tới giờ. Anh đi bao lâu? 3 tuần lễ. Wow. Nhiệt độ như thế nào? Chỉ có âm 10 mấy độ nhưng mà gió mà nó thổi vào người em thì nó thấy mình có thể cảm giác là âm 50 mấy, âm 60 độ đó. Mà 3 tuần lễ đó em sẽ get disconnected. Không có điện thoại, cũng không có sóng wifi. Nó gần như là chỉ có em với em mà thôi. Anh nghĩ Nam Cực gần như đối với anh đó là một thế giới rất là khác. Không biết diễn tả hình như thế nào, em cứ tưởng tượng ở đó nó chỉ có hai màu trắng và đen. Biển, núi và tuyết phủ trắng hết. Thế những cái activity Băng. mà họ cho anh đi là anh sẽ làm những cái gì? Để đến Nam Cực thì gần như em phải di chuyển rất là nhiều. Em phải đi bay từ đây em qua Dubai, Dubai em tới Brazil, Brazil em bay tới Argentina, tới Buenos Aires, từ Buenos Aires em phải bay tới cái thành phố Ushuaia, thành phố cực nam của Argentina. Ok. Nội cái bay như vậy không là gần 3 ngày. Sau đó em phải leo lên, bắt đầu mới lên cái cruise để em đi, và em sẽ ở trên cruise đó khoảng 15 ngày. Ok. Và để đi đến Nam Cực thì em phải đi qua được một cái vùng biển nó gọi là Track Passes, là một trong những vùng biển nguy hiểm nhất thế giới. Tại vì đó là nơi giao thoa giữa Thái Bình Dương với lại hình như Đại Tây Dương á. Thì đó là giữa giao thoa giữa một dòng biển nóng và dòng biển lạnh. Nên cái biển đó lúc nào nó cũng là biển động hết, và lúc nào nó cũng bão tố hết. Leo lên cái cruise đó là cái tàu của em lúc nào nó cũng như vậy. Cả một tàu hỏi. Mà nó xảy ra kiểu cả Thường đêm xuyên. vậy. Ngày và đêm, nằm trên giường một đêm bị quăng xuống giường là 3-4 lần vậy đó. Oh my god. Đó thì sau 6 ngày bầm dập đó thì em mới bắt đầu đặt chân được tới cái Nam Cực. Và 6 ngày vô được thì phải có 6 ngày ra được. Đó, rồi em sẽ có thêm khoảng 1 tuần em ở. Và ở Nam Cực thì mình sẽ đi đâu? Mỗi ngày 2 lần, từ tàu lớn em sẽ xuống những cái tàu nhỏ. Zodiac á, bắt đầu họ đưa mình vô đảo, họ đưa mình vô núi, lên núi. Rồi mình ngắm chim cánh cụt, rồi mình đi, mình penguin, mình ngắm hải cẩu, seal. Mình ngồi giữa đại dương mình chờ để bắt đầu mình ngắm cá voi. Dạ. Còn food, ăn uống. Ăn uống và ở thì toàn bộ trên tàu. Mỗi ngày họ phục vụ mình 3 lần. Sáng 1 tiếng, trưa 1 tiếng, tối 1 tiếng. Wow. Đi về có lên ký hay là xuống ký hay là bị như thế nào? Chắc chắn là xuống ký. Rất là cực, nhiều đồ. rất là cực. Và sắp tới em tiếp tục là định đi. Tháng 8 năm sau anh sẽ đi Bắc Cực. Arctic nó là đại dương, cái châu lục thứ 7 của thế giới. Nhưng mà Bắc Cực thì không phải là châu lục, nó Đúng là rồi. biển. Vậy thì là mình sẽ đi đến, mình vẫn ở trên thuyền. Có nghĩa là coi cruise. Đúng rồi, mình cruise. Ice Breaking Cruise, cái đó là tàu phá băng, em sẽ đi bằng tàu phá băng. Em mới vô được. Và nếu như mình thực sự mình có điều kiện thì mình phải trải nghiệm thật là nhiều. Mình phải đi thật là nhiều nơi. Anh rất là tìm hiểu về những cái nền văn hóa khác nhau, những cái lối sống khác nhau, những cái lối sống con người khác nhau ở nhiều đất nước khác nhau. Đối với anh cái đó là một cái sở thích rất là lớn. Vậy còn tình yêu? Tình yêu là một phần không thể thiếu. Em cũng bất ngờ khi mà sau cái đó nó có những cái bài báo về tất nhiên ai chả muốn moi cái chuyện tìm hiểu chuyện tình cảm của một soái ca đẹp trai, đúng không? Dạ em muốn tìm hiểu gì anh trả Thôi em lời không nè. tìm hiểu, em biết hết mà bây giờ tìm hiểu. Chưa chắc em biết hết nha. Có khi mà anh nghĩ lại là bây giờ phải làm quen với một người mới mà anh thích, phải làm lại từ đầu. Kiểu Nếu là như đó là đúng cái người mà hợp với mình thì chắc chắn là không mệt. Kinh doanh thì cần lý trí, yêu đương thì cần cảm xúc. Đừng có trộn vô. nó tới thì nó tới, Đúng rồi. nó mà tán cho mình một cú nào nữa mình cũng chịu luôn. Bình thường. Chịu luôn, chơi luôn. Chứ bây giờ làm ăn thì cũng phải có thành công thất bại chứ. Thương trường cũng có thể tán mình, tình cảm cũng có thể tán mình, cái gì cũng tán mình được. Tại sao phải sợ? Chúc anh, tùy anh có muốn bị tán tiếp hay không, nhưng mà chúc anh sẽ có một cái Thôi đừng chúc bị tán, chúc có tình không, yêu đẹp đi. chúc thêm một lần nữa tình yêu sẽ thăng hoa. Ok, tự nhiên hết chuyện chúc bị tán chết rồi. Ý nói là không sợ mà là mở lòng.
và lúc nào cũng sẵn sàng đón, dù nó có là phong ba bão táp mà nó làm mình hạnh phúc là được, đúng không? Đó, bây giờ nói về doanh nghiệp cứ đã. Em đã từng tới làng tre Việt rồi nè. Ok. 38 độ Tea House. Market, Tea House, Flower Market Tea House. Flower Market and Tea House. Anh nghĩ là cái tên nó dài nên ta không nhớ được không? Anh nghĩ làm thương hiệu một thiệt ngắn, hai thiệt dài. Ra nó cũng chả phải là dài, nó là 38 độ Flower Market Tea House. Người Việt Nam người ta khó nhớ lắm anh, tiếng Việt người ta còn không nhớ nữa. Cái trong nó truyền tải được hết cái mô hình đó là gì. Mà em có nghe nói là hình như là anh có trang trại luôn. Có trang trại hoa có ở Đà Lạt. Là anh sẽ đưa những cái loại hoa nào mà đặc biệt? Đang thử nghiệm Cẩm Tú Cầu và Hướng Dương, từ sản xuất, từ bán, từ phân phối. Và bây giờ anh chuẩn bị xuất khẩu được rồi. Em nhớ cách đây 1 năm anh nói là anh bắt đầu làm bắt tay với 38 độ Mỹ. Có nghĩa là lúc đó thì thực ra khi mà anh hợp tác với lại anh Mỹ là người sáng lập ra 38 độ là một thương hiệu hoa 6 năm rồi. Tính tới thời điểm hiện tại thì anh với anh Mỹ cùng nhau làm là khoảng 17-18 tháng thôi, năm mấy thôi. Trong khoảng gần 4 tháng đầu tiên thì gần như là anh quan sát, không ai biết. Anh nghĩ bất cứ một ngành nghề nào em cần phải có thời gian để em học và em hiểu về cái ngành đó thật là sâu sắc. Còn cái kinh doanh bất động sản đúng không? Anh có một công ty về bất động sản, về Lê Riêu, chuyên phân phối, phát triển những cái dự án. Gì nữa trời, sao nhiều dữ vậy? Độ bóng rổ. Bóng rổ, Đà Nẵng Dragon. Đà Nẵng Dragon. Sắp sửa là làm thêm bóng đá trong nhà, futsal. Tại sao anh chọn Đà Nẵng Dragon? Đà Nẵng Dragon tại vì Đà Nẵng là đối với anh là một thành phố rất là tiềm năng. Tại vì Hồ Chí Minh và cả Hà Nội là hai thành phố đương nhiên ai cũng biết là hai thành phố lớn nhất của Việt Nam. Nhưng nó cũng đồng nghĩa với lại những phương tiện về giải trí, thậm chí trong thể thao nó cũng rất là nhiều cái lựa chọn. Trong khi Đà Nẵng thì nó cơ bản hơn nhiều. Thì anh nghĩ nếu như em muốn phát triển một mô hình kinh doanh thể thao chuyên nghiệp thì Đà Nẵng nó tiềm năng. Sau này mình sẽ có cả một thành phố để ủng hộ cho mình. Cái ngành hoa như anh nói công nhận là chỉ được mấy ngày thôi, nếu không là vốn trở về số 0 hết. Sáng hoa chiều rác, thương hiệu hoa 38 độ, đặc biệt là cái 38 độ Flower Market Tea House của anh thì anh chuẩn bị franchise. Thì anh nghĩ cái giá trị lớn nhất của cái sự franchise này đó chính là cái know-how trong cái nghề hoa. Làm sao để xử lý được hoa, không phải chỉ để bán được hoa nữa, mà anh nghĩ cái ngành hoa quan trọng nhất là làm sao để hoa lúc nào cũng tươi, lúc nào cũng phải đẹp, chứ không phải lúc mà bán cho thật là nhanh. Thì đó là để cả một cái quá trình nghiên cứu, tìm hiểu, phát triển, thử nghiệm trong suốt 6 năm trời về tới tận ngày hôm nay. Anh quá nhiều công việc rồi, anh còn thời gian đâu mà tập gym nữa. By the way là trên Instagram cũng hơi bị hot. Anh nghĩ nó bình thường, anh nghĩ tập gym ở Sài Gòn. Không, mà em hỏi là sau cái Shark người Tank là cái Instagram của anh nó blow up lên khoảng bao nhiêu? Từ bao nhiêu lên 55.000, 55.000? Hồi xưa như là 6-7 ngàn gì á. Sao mọi người lại tìm kiếm anh nhiều vậy? Ra thì anh chưa bao giờ cố gắng tìm hiểu người ta nghĩ gì về mình. Có phải là tại hình hot không? Hình này lâu rồi. Thì chứ là người ta tìm kiếm lại là người ta kiểu đào mộ đó. Thực ra không phải một mình anh, mà anh nghĩ tất cả anh chị Shark khác cũng đều được cái sự chú ý truyền thông rất là lớn. Trong những cái cách mà để tiếp cận khách hàng, PR marketing đó, tất nhiên là social media bây giờ là một trong những cái cách mà hiệu quả nhất luôn. Theo anh là chiếm bao nhiêu phần trăm? Trừ cái phân bón là cái ngành nghề rất là truyền thống anh làm bao nhiêu năm nay, thì những cái mới mà anh đầu tư bây giờ gần như là 80-90% cái budget anh dùng cho digital marketing. Tùy sản phẩm và cái dịch vụ mình cung cấp ra nữa. Flower Market Tea House, hoa chắc chắn tại vì đối tượng nó là giới trẻ. Giới trẻ sử dụng digital media rất là nhiều. Đúng. Rồi sắp sửa mở chuỗi nail chẳng hạn thì cũng phải là giới trẻ. Thì chắc chắn phải sắp sửa mở nail nữa hả? Chuỗi tiếng các tiệm nail, làm nail. Why? Tại sao anh nghĩ lại cần một cái chuỗi? Giờ anh chỉ hỏi em một câu thôi, bây giờ nói về làm nail đi, em có thể nói cho anh có thương hiệu nail nào đang nổi tiếng không? Không có. Đó, vậy thì là cơ hội của anh đó. Ok. Nhưng anh nghĩ thứ nhất đó là về một không gian đẹp, dịch vụ tốt. Sẽ có những sản phẩm cộng thêm, giá cả phù hợp. Cũng giống như anh đang làm với lại cái Flower Market Tea House của anh vậy đó. Vị trí rất trung tâm, thiết kế rất đẹp. Một ly cà phê chỉ có 38.000 thôi. Chính xác. Bây giờ mua hoa 38 là chỉ cần 300-400 ngàn là có hoa rất là đẹp rồi. Trước đây bước vô 38 độ, một cái hóa đơn mà mình phải spend at least là bao nhiêu? Tầm 2-3 triệu. Wow. Còn giờ tầm 200-300. Thương hiệu hoa 38 ngày hôm nay slogan là gì? Là hoa của mọi nhà. Đó là một thương hiệu hoa mà tất cả mọi người đều có thể mua được. Sẽ sắp sửa làm tới nail của mọi nhà đó. Nói chung là mình phải làm cái gì đó cho mọi người có thể hưởng thụ được, enjoy được. Ngoài ra là anh còn có một công việc đó là làm mentor cho các bạn trẻ. Vì anh nghĩ anh hay là cũng rất là nhiều bạn trẻ khi mình có những năm tháng đi học đại học, cái trường mà anh học ở bên Mỹ thì không có người Việt. Tìm một cái công việc làm thêm cũng không phải là đơn giản. Muốn kiếm một người để mình hướng dẫn được cho mình là mình nên đi con đường nào, mình nên lấy môn gì. Đó, mình nên chọn người thầy nào, người cô nào, tất tần tật đều rất là khó khăn.
Có những lúc mình rất là bế tắc ở trong những cái năm tháng học đại học đó. Nhìn lên trời anh nói là nếu như một ngày nào đó cho anh thành công thì anh chắc chắn sẽ quay trở lại và trở thành một người đàn anh đàn chị đó để giúp cho các bạn trẻ, các bạn sinh viên. Đặc biệt là các bạn học ngành marketing. Đúng rồi, có nghĩa là mình chỉ hướng dẫn được cái thứ mình biết thôi. Yeah. Chứ anh có học bác sĩ đâu, giờ kêu dạy bác sĩ thì chết. Rất là nhiều các bạn trẻ gửi message cho anh, gọi tin nhắn cho anh hỏi về bây giờ thí dụ như em có một cái vốn rất là ít, dưới 50 triệu thậm chí vài chục triệu thì em nên làm cái gì để có thể khởi nghiệp. Đó. Lời khuyên chân thành của anh chắc chắn là không nên khởi nghiệp mà nên đi làm trước. Vì thông thường các bạn mà vừa mới ra trường, cái kinh nghiệm các bạn chưa có thì cái đó chắc chắn là chết. Tại vì em không thể nào khởi nghiệp được khi em chưa biết được một công ty nó vận hành như thế nào. Nó cần phải có tài chính, nó cần phải có marketing tiếp thị, nó cần phải có kinh doanh, rất nhiều mảng nhân sự. Thì nếu như mình thật sự mình có một ý tưởng nào đó, mình quyết liệt với cái ý tưởng đó thì mình phải tìm hiểu xem cái ngành nghề đó, cái sản phẩm đó, cái thị trường đó như thế nào, công ty nào đang là lớn nhất. Lý do anh bước vào thị trường hoa tại vì anh biết thị trường hoa là thị trường vô cùng lớn. Dustin có biết là mỗi năm như vậy thì trên thế giới chúng ta tiêu tốn bao nhiêu tiền cho hoa tươi không? 100 tỷ. Đó, gần đúng. Mỗi năm người ta tiêu thụ 92 tỷ đô cho hoa tươi. Hà Lan đang chiếm 55% thị trường thế giới, đó là gần 50 tỷ. Một cái đất nước đang phát triển như Ecuador đang cầm 16% cái bạch đó, mười mấy tỷ đô rồi. Thì tại sao mà Việt Nam chúng ta không thể? Và cái vấn đề của chúng ta là chúng ta nếu như có thể tiếp cận được thị trường thế giới thì nó sẽ mang về chúng ta một cái doanh thu khá là tốt. 1% của thị trường thế giới đó là 900 triệu đô rồi. Nói về marketing PR thì em có mời đến một khách mời rất là đáng yêu, rất là dễ thương, cũng chặt chém dữ không kém. Em gái của anh là Cao Thiên Trang. Cao Thiên Trang! Qua đây coi. Thank you Cao Thiên Trang. Đây có phải là học trò của anh Khoa không nè? Từng là một thời. Từng là một thời. Rồi bây giờ cũng đâu có bỏ đâu. Đừng bỏ mà. Tại vì mọi người biết là Cao Thiên Trang là nằm trong hashtag Kim Sang. Đó là một trong những cái hashtag mà chắc là anh Khoa chỉ cho em. Tức nghĩa là anh Khoa là tư vấn chiến lược đó cho tụi em, nhưng mà còn những cái sai lắm á. Những cái gì mà tụi em làm đó thì là sẽ là do chính tụi em làm. Anh có hài lòng những gì là anh thấy Trang làm hay sao? Anh thì biết Trang thì rất là lâu rồi, 4 năm trước hả? Dạ, đúng rồi. Là một cô sinh viên, lúc đó thì cũng làm người mẫu hả? Dạ. Thấy cô này có một cái ước vọng khá là lớn, cũng khá là quyết liệt. Và cái hoàn cảnh cũng như mọi thứ thì cái đó là một cái Có tố chất của có tố chất của một người có thể thành công được. của một người trẻ có thể thành công. Và chính vì điều đó thì lúc đó là anh mới đưa ra quyết định là mentor cho Trang. Mà lúc đó không biết, nói thật luôn không biết tại sao anh Khoa lại nói rằng thôi bây giờ em nên về học với anh. Đó thì mình cũng là F1 và lúc đó thì theo những lời anh Khoa nói thì em là một người rất là hận đời, rồi phải xù lông, phải đủ thứ để mà chống lại với cuộc đời này. Như vậy là bây giờ thì Trang đã đủ lông đủ cánh rồi nè. Nghe nói là Trang cũng có mở một cái cơ sở kinh doanh. Dạ đúng rồi, thì đây là người đàn ông sẽ làm partner với em, sẽ làm cộng sự với em. Nhưng mà do anh Khoa cũng rất là nhiều kế hoạch, cho nên thì làm một cái clinic để chăm sóc về sức khỏe và làm đẹp. Thì em mở chung với một người em gái rất là thân với anh Khoa. Quá nhiều Thì Người em gái khác. một người em gái khác cực kỳ thân với anh Khoa. Rồi bây giờ phải chơi trò chơi trước Okay, để mà mình warm up á. Trò chơi này xin giới thiệu, đây là trò thà chết còn hơn. Có 4x3 12 ly nước, có 6 ly nước thường và 6 ly nước thần thánh. Dustin sẽ luôn đặt câu hỏi cho Thiên Trang, Cao Thiên Trang sẽ đặt câu hỏi cho anh Khoa đặt câu hỏi cho Dustin. Nếu người bị đặt câu hỏi không muốn trả lời câu hỏi đó thì phải chọn một trong những ly này. Lady first, cho bắt đầu lady first được không? Trang hỏi đi. Câu này là liên quan đến thương vụ bạc tỷ trong các sát vương, sát hưng, sát phú, sát linh. Anh Khoa xếp theo thứ tự từ thấp đến cao. Ai là người lợi hại hơn theo anh? Trước khi Khoa trả lời em sẽ chọn một ly bất kỳ bưng ra. Rồi, chọn ly ngay góc nha. Để đó, rồi. Mỗi người sát đều có những cái sự lợi hại rất kinh hoàng. Rất là khó so, tại vì thực ra khi mà tham dự Shark Tank Thương vụ bạc tỷ á, ta có 7 người. Mỗi người đều có một vũ khí riêng, đó là tại sao cái chương trình Thương vụ bạc tỷ nó tạo nên một cái sức hút. Ví dụ như chị Linh rất giỏi về sale, rất giỏi về thị trường quốc tế, anh Vương rất giỏi về đầu tư, anh Phú rất giỏi về tài chính. Như anh thì sẽ mạnh về làm thương hiệu. Thì bây giờ chúng ta sẽ rất là khó so, giống như bây giờ đi so một bác sĩ với so một luật sư thì rất là khó. Nhưng bây giờ sẽ theo thứ tự mà gọi là những người sát mà sát Khoa muốn hợp tác nhất. Yes. Người muốn nhất sát Phú. Thứ hai sát
Linh. Linh. Thứ ba là sát Vương, tư là sát Hưng, rồi sau đó là tới sát Thủy, rồi cuối cùng là sát Phi. Sản xuất Bar Story được 10 tập, Dustin lời được bao nhiêu tiền tính tới thời điểm này? Vậy cả mới hỏi đến vấn đề tài chính thì làm sao mà trả lời được đó chứ? Được chứ. Tại vì đây là 10 tập đầu tiên em build. Những tập đầu em bỏ tiền vốn mà sao là lời được, không hết lời được. Vậy chừng nào bắt đầu lời? Từ tập này của anh Khoa này. Sau cái tập đó nó còn có những cái dự án khác mà em có thể dùng tiền em đổ vào, nó cùng là Dustin on the go luôn. Tức nghĩa là lấy ngắn nuôi dài. Đúng rồi, tại vì Bar Story chỉ là một trong những cái chương trình của Dustin on the go, còn đây mới là công ty của em. Cao Thiên Trang có từng gian lận số đo vòng 1 trong các cuộc thi hay chưa? Số đo vòng 1 hiện tại là 82 và chưa từng gian lận, tại vì nếu mà mình còn tương đối chút xíu thì giống như là mình 85, mình thấy 87, 89 thì có người tin. Nhưng bây giờ 82 mình nói chút chục thì ai tin, thì sự giống như chanh mà so sánh với mít với bưởi thì không được. Có nghĩa là cái sự gian lận nó tùy vào cái tình huống đó là. Không, thật sự là em là người chân thật, em khá là chân thật. Ok. Bây giờ đến anh Khoa. Dustin có phải là hình mẫu người yêu của anh Khoa không? Anh Khoa thích người như thế nào? Thôi này uống cho lẹ đi, Ủa, Nước thường. nước hay là Nước thường, nước gì? Ủa đó là em phải chọn trước đúng không? Ờ, Giờ phải chọn trước. đúng rồi, thôi em chọn lại nha anh, thì dù sao cũng... Chơi luôn Trang. Rồi ok, em chọn như thế thôi. Nước thường, xui cho đời em. Vẫn không hề biến sắc. Khách hàng, nhãn hàng nào khó chịu nhất mà Dustin từng làm? Câu nói gây ức chế nhất của khách hàng đó là gì? Con em có quyền uống mà. Rồi ok, thì đó thì một Anh em lựa uống. cho em đi. Trời ơi, thiếu sự chân thật dễ sợ. Tại mình phải thẳng thắn với mình sống. Mình đã làm hot cho một chương trình rồi thì mình phải thẳng thắn để nhiều lúc khách hàng nó còn rút Đúng kinh rồi. nghiệm nữa. Trời, nghĩ sao vậy em? Họ rút tiền chứ không có rút kinh nghiệm. Lẽ ra em phải giao cái luật là cái người mà làm host mà không uống được thì là phải 2 Bây giờ em phải giao 3 ly đi chứ em giao Đúng 1 ly như vậy người ta bỏ Bây hết. giờ là mình một lần bốc 2 ly. Không, bây giờ 2 ly rồi 3 ly đi đó đó. Ok. Rồi em Không, một không. em trả lời 2 là 3 ly. Trời, bắt đầu Ba lên ly. máu rồi đó. Đúng rồi đó, 3 ly lựa đó. Chắc anh nghĩ số 1 ly nước. Nhớ rồi. 3 ly là 3 ly nước thần kỳ hết nè. 1. Rồi nước rồi. Nước. Nước. Trời ơi. Nước thần kỳ. Dính rồi, phải dính được 1 ly. Nước 3 ly phải dính 1 ly. Nước thánh. Anh đặt câu hỏi cho Cao Thiên Trang. Câu hỏi của em là Blacklist Model mọi người từng đồn đoán có thật hay không, bao gồm những cái tên nào? Không có muốn uống cho nên thì cũng nói luôn, đó là Blacklist Model thì sẽ bao gồm Cao Thiên Trang đầu tiên, sau đó là Thùy Dương, có Phan Mỹ Vân, có Lê Thúy, có Lê Thanh Thảo, có Kim Nhung. Đó là những Blacklist Model. Anh nhiều lúc mình sống mình phải thật thà xíu rồi mình cũng Anh chân thích thật. em. Yes. Shark Tank Việt Nam đã chi bao nhiêu tiền để anh Khoa trở thành một trong những shark của chương trình? 0 đồng. 0 đồng. Em nghĩ sao? Tin không? Thời gian là bạn. Sắc Khoa không bao giờ mà dễ dàng đâu. Trước khi anh nhận lời tham gia Shark Tank á, thì anh chưa bao giờ anh nghĩ chương trình Shark Tank sẽ nổi tiếng. Tại vì anh nghĩ đây là một chương trình nói về kinh tế và nó lại phát sóng lúc 11 giờ trưa thì thí dụ có được sự chú ý nhưng mà nó không thể nào Nó mạnh bằng một chương trình giải trí Đúng rồi, được. giải trí được. Cái lý do mà anh tham dự Shark Tank đó không phải là nổi tiếng. Chương trình Shark Tank là một chương trình cầu nối rất là tốt giữa những nhà đầu tư và những startup, những cái khởi nghiệp rất là tiềm năng. Chính vì đó là cái lý do anh nhận lời trở thành Shark. May mắn trong đúng cái lúc mà anh cần đúng không? Đúng Trong rồi. tương lai là anh cũng có cái kế hoạch để mà anh có thể PR bản thân, nhưng mà vì cái này nó đến đúng lúc. Không phải PR bản thân mà là mình sẽ có tìm được cái chương trình Shark Tank sẽ giúp cho Để tìm anh được, tìm được những cái công ty mà tiềm năng mà Là anh đầu tư thật mà sự. không có chương trình Shark Tank rất khó lòng có thể tiếp cận hoặc là mình sẽ mất nhiều thời gian hơn. Đúng, gọi là thiên thời địa lợi nhân hòa. Hồi xưa thì anh Khoa nói là thôi anh Khoa có học trò nổi tiếng là được rồi, nhưng mà từ khi anh Khoa nổi tiếng thì em cũng đã được một chút thơm lây. Đó, định hỏi đó. Sau đó thì em có khó khăn khi mà để gặp anh Khoa ở ngoài không? Trước đây lúc mà làm học trò của anh Khoa và lúc mà mình cũng không có gì thì là gặp anh Khoa dễ nhất, tại vì lúc đó mình không có gì để mất hết. Nhưng mà bây giờ thì có nhiều thứ để mất rồi và anh Khoa anh cũng đã trở thành một người mà giống như là vạn Public người figure. biết, đúng rồi, Ồ. vạn người biết rồi. Mà là thì được gọi đặt tên là soái ca chứ không phải thường. Anh không có soái ca, già rồi, 35 rồi để Anh có biết confirm mỗi cái tuổi tiết báo rồi. cái từ đầu tiên là chàng soái ca. Cái đó là soái ca là báo đặt chứ là đây là chỉ muốn thì tên có nghĩa là là nó là cái perception Khoa. của những người đọc báo. Ok. Tin anh.
Hả, câu này lấy ba ly ra tiếp. Lấy đi, lấy Lấy đi. ba ly Lấy đi. Chết là tự hại hả? Bây giờ còn Dạo gần đây người ta nói nhiều về ngoan và hư. Nhìn lại bản thân của em thấy em ngoan hay là hư? Và hành động hư nhất mà em từng làm là gì? Trời. Thôi uống đi. Mời lộn khách mời. Wow. 2 ly. Wow. Wow. Nước thánh. Ok. Nãy giờ mới có 2 ly nước thánh, vậy là 4 ly này là rượu hết rồi đó. Câu hỏi của Cao Thiên Trang. Trong những nhà thiết kế mà Trang từng diễn hoặc là mặc trang phục, Trang thấy đồ quay là xấu nhất. Trời, bây giờ mình phải ngồi mình nói lại có cái nhà thiết kế nào phá sản mà mình biến mất khỏi Việt Trời Nam ơi. chứ. Cái phim nhân của em là nghĩ sao người ta không ảnh hưởng đến cuộc đời mình. Thôi em mà. uống đi. Nhưng mà cái câu này tôi đầy ảnh hưởng. Đúng rồi đó, thì em uống 3 ly đi. Thôi ngắt phải thả ba ly cho Trang thôi. Trời Thôi đừng ơi. sắp sửa. Em nói anh là đồ đồ đó. đó mà. Vì sao Trang? Ôi, anh thích cái gương mặt, cái nét mặt vậy lắm. Chết rồi, lắc đầu rồi. 3 ly thần thánh cả ba. Trúng số độc đắc. Tự Rồi. Bây giờ đến anh Khoa. Đã xem và cũng đã trở thành một trong những khách mời của Ba Stories. Anh Khoa có muốn đầu tư vào show này hay không? Có. Oh, Yeah! oh my god. Thank you. Thôi dù sao thì anh cũng chỉ nói thôi mà. Anh sai. Không, đã quay là không thể nói sai lầm được. Trời ơi. Tại vì thứ nhất là anh thấy cái format chương trình này khá là khác biệt. Là VJ Dustin cũng khá là khác biệt. Yeah. Và đâu biết được là sự kết hợp giữa anh và Dustin và câu chuyện của Dustin on the go and Bar Story khi kết hợp với nhau nó lại ra một cái phiên bản khác nữa hơn, hiệu quả hơn nữa thì sao? Thank you. Em nghĩ là bây giờ mình sẽ restock lại cái này để mình chơi trò chơi thứ hai. Rồi ok. Wow. Mình đã reload lại cái tray này rồi. 4 nước thường và 8 nước thánh. Ok. Câu chuyện của là thần giao cách cảm. Mỗi người sẽ lật một câu hỏi lên và đọc. Trong 3 giây mình sẽ cùng đếm với nhau. 1, 2, 3 trả lời cùng với nhau. 3 người mình thoát. Trả lời khác nhau chỉ cần một người khác. 3 là mình phải dính. Lady first. Đi tắm sẽ cởi cái gì trước tiên? 1, 2, 3. Wow. Gạo. Ủa sao kỳ vậy? Quần, anh ơi cởi quần trước chứ. Ủa đi tắm. Trời ơi. Ủa không cởi áo. Ủa Thôi được rồi. Thôi vô đi. Thôi vô đi. Đi ai người đó bóc. Áp lực quá. cùng. Trời ơi, dính gì? nữa rồi chết Nước rồi. màu, nước thánh hết trơn á. Suy nghĩ cho kỹ nha. Dạ. Em suy nghĩ rất kỹ lắm luôn. Làm gì khi được người khác tỏ tình? Trời Từ ơi. để suy nghĩ thôi, đến 1, 2, 3 nha. Ủa làm gì rồi, giờ làm gì giờ? Cưỡng hôn đó. Người ta tỏ tình mà em cần gì phải cưỡng hôn Trang. Làm gì bây giờ? Trang kiểu Trời ơi. 1, 2, 3. Trang Xin lỗi. Tự nhiên mình xin lỗi Mình là không xin lỗi chứ mình không có thể nào mình từ chối á. Mới tính trả lời sướng luôn. Người khác tỏ tình không sướng tự nhiên check Facebook chứ phải xin lỗi là làm sao? Bây giờ phải chết được con người ta là ai cũng có hợp không rồi Ủa, phải tiếp tiếp. Anh người ta tỏ tình là người ta một là chat Facebook, hai là người ta nói trực tiếp. Trang một là ai em check cũng vậy luôn Facebook. hả Trang? Ủa Phải tỏ sướng tình luôn phải à. sướng Oh chứ. yeah. Bây giờ ai tỏ tình em cũng sướng hả? Hay Anh sao? Khoa đúng là sharp luôn á, kiểu thông tin như thế nào. Yeah. Có lợi trong mối quan hệ hay Anh chắc không? chắn tỏ tình với em thì cũng phải là từ cỡ của em trở lên chứ Không sao có mà màn có lợi đây, có là phù hợp hay không? Đây còn thẳng mặt hơn từ chối luôn, không Dạ. check luôn. Bây giờ em hỏi anh chứ bây giờ có ai mà bán chuối chiên mà dám tỏ tình với anh không? Không thể có bán người Với lại Ê, anh em không có nghĩ đồng sao? ý, Dustin anh không đồng ý với câu trả lời của em. Sao giờ? Tại vì bây giờ Tại em đâu có người phải- yêu rồi, em phải từ chối. ai biết được người yêu đi. coi chừng gậy ông đập lưng ông, coi chừng cái này nó phát sóng xong đó Bình rồi luận. thì sẽ có những bạn sẽ tố Dustin. Okay. Livestream chẳng hạn. Từ chối mà, từ chối hết. Để coi có từ chối hết không nha, thì coi có bạn nào livestream để kể chuyện. Em không tin đi. anh không? Anh từ chối hết. Trời ơi, em thấy anh Em thấy là được tỏ tình mà xin lỗi thấy mắc cười rồi đó, em thấy không có thật thà trò chơi này. Trang sẽ đối diện với một số cơ số các bạn tỏ tình mà Trang sẽ bối rối để xem. Chúc mừng em. Bạn nào tỏ tình Trang đều sướng hết, bất kỳ giai cấp nào cứ sướng trước đã, tại mình có sức hút rồi bắt liền. Cái chuyện là sướng và có chấp nhận hay không là hai cái chuyện nó khác nhau. Đúng rồi, chúc mừng em là Đúng người rồi. phụ nữ sướng nhất hành tinh vì được tỏ tình nhiều. Ok vô.
Nước đi con ơi. Nước thanh. Tại vì có 8 ly nước thanh lần mẹ. Sao dính nước thắng liên tục vậy? Không thể nào trong này là còn 2 ly nước thường được. 4 ly hết nước rồi. thường. 4 ly nước thường. Rồi bây giờ nhả hết vô trong đó, uống hết cái ly này vô. Anh uống thử một miếng coi có miếng rượu nào trong này không rồi ta chơi Lát tôi sẽ chung. check. Câu hỏi tiếp theo. Loài hoa mà bạn thích nhất là? Anh bán hoa trả lời cẩn thận nhé. Bây giờ anh sẽ cố gắng tìm cái loại hoa mà phù hợp với Hoa ai. nào mà Sydney chứ. Và lý Hoa kinh doanh nha. là không có. Bây giờ mà chúng ta phải ráng động não cái hoa nào mà ba người phải ra được một cái loại hoa. Cái hoa nào mà Nó nó phổ biến, nó Hoa nào chợ phổ biến nhớ. nhất phổ hả? biến hả? Nó mainstream nhất. Cái ông trả lời cúc vạn thọ này. Em muốn uống thì em trả lời cái bông đó. Em phải nói cái gì mà mình đừng uống. Anh phải nói cái gì để Mọi thần người giao đã có cách cái- cảm có rồi Có biết rồi luôn. đó. Chết Thầy cha trò rồi. cách cảm luôn. Ok. 1, 2, 3. Hoa hồng. Mừng chết đi sống Hình như trên thế giới loài hoa chỉ có một con là hồng là hoa hồng. không phải thiệt Nhiều sự. lắm, bông sen Mà tại cũng sao chọn được. hoa hồng? Thiệt sự là nhớ lúc mà anh Khoa anh làm cái tập mà hoa hồng Ecuador. Đó, Ecuador thì là phải nhớ cái hoa hồng đó thì hoa hồng rất là sang. Tại vì hoa hồng là signature của hoa 38 Em cũng vậy. độ. Đúng không? Đó, nhắc tới 38 là nhắc tới hồng Ecuador. Em tưởng anh lại là kẻ phá Thoát. nhưng mà may anh không phải. Chúng ta đã thoát Em rồi. thôi. Bạn nghĩ đàn ông hấp dẫn ở điểm gì? Ở điểm gì hay là bộ phận gì? Gì? Ở bộ phận gì thì có một bộ phận hấp dẫn thôi. Khó đó anh. Bây giờ là bộ phận hay là tính cách? Bộ phận. Em muốn gì? Bộ Em muốn hay tính Em cách? muốn tính cách bộ phận. Thôi tính cách đi nghe cho nó tính sang cách sang đi, lên tính cách, đi. tính hả? cách sang hơn. Tính cách là chắc chắn khác nhau luôn rồi đó, tin Rồi không? ráng động não đi. Hấp. Cái này là phải trả lời thật nha. Biết đâu khác nhau thì tốt thôi. Nhau Mình thì không có uống giành đó. giật, mình không có giành giật của nhau. Khác nhau anh. thì uống chứ mà bây giờ chúng ta đang giành là không bao giờ giành Sợ nhau nữa. giành là không có giành rồi đó. 1, 2, 3. Khiêm Trí nhường. tuệ. Rồi xong. Cái gì vậy? Anh nói Tế. tử tế. Khiêm nhường. Em thì là trí tuệ. Anh vậy là em với anh giống nhau tử tế với khiêm nhường. Nó gần gần rồi. Không phải em không thì Sao vậy Trang? Buộc người ta không tử tế với em hả? cái người đàn ông hấp dẫn mình phải là một người đàn ông tử tế. Thì em đi tìm điều đó và em kiểu em có điều đó chưa đúng không? Em tìm được không? Em nghĩ rằng là đàn ông tử tế thì bây giờ thời đại hiện tại thì khá là khó. Oh yeah, that's the problem, đó là vấn đề đó. Không, anh nghĩ không khó, anh nghĩ nhiều á. Không, anh tử tế với tất cả mọi người cơ. Nhưng mà cái quan điểm về tử tế á, nó sẽ rất là mơ hồ. khiêm nhường thì cũng tử tế Khiêm thôi. nhường thì dễ thương ấy. Nhưng mà còn qua anh là cái gì quá rồi. Trí tuệ. Nhưng mà Thì anh trí cũng tuệ apply. nó hay gần với cái gì biết không? Trí tuệ nó hay gần với lại thể hiện á. Tùy người, có những người không bao giờ thể hiện anh. Ủa không thể hiện thôi, mình biết tụi nó trí tuệ. Thì đó. Có nghĩa là phải ham học hỏi. Thôi dù sao cũng phải uống. Uống đi, thôi. là Chúc nhầm nè. mừng người tử tế. Ủa anh lấy đâu ra vậy? Trời ơi. Chết rồi, em nữa, thiệt luôn á. Cái này Vô, là 1, 2, 3. cái này là nước thánh hết luôn á, thề Nước luôn thánh á. hết. Có một cái ly nào nước thường luôn á. Nước Nước thường. thường. Nước thẳng lại. Anh, mày ra sát đã. Mình có 2 ly nước thường, mình còn lại 3 ly, giờ chọn luôn đi rồi. Chết rồi, sao xui vậy ta? Dạ anh. Oh, wow. Câu cuối là ai đọc đây? Ủa, cuối pha nào? Nói tới hoa hậu, bạn nghĩ đến ai đầu tiên? Ồ, xuất sắc quá. Chỉ có em là phá game Không thôi đó phá nha. game. Ok. Không, em đồng ý với mọi người là em biết đó là người hoa hậu của lòng em. Ok. 1, 2, 3. Đặng Đặng Thu Thu Bảo. Vậy là phải chơi tiếp rồi. Chơi tiếp. Điều đầu tiên mà bạn làm khi thức dậy buổi sáng. 1, 2, 3. Chơi Chơi lẹ. thôi. Cũng đúng mà. Ừ. Chắc điện Toilet thoại. mẹ ơi. Cái gì? Đi toilet Khóa rồi game bởi thì sợ vậy luôn không. á. Anh mới ngủ dậy anh không Xin rời lỗi điện mọi thoại người, luôn mọi người hả? bớt điện thoại giùm tôi được không? Đang định trả lời mỗi câu check Facebook cho nó rất là dễ liên quan thì như đi toilet. Thiệt sự. Em làm gì để mọi người cùng vui nhưng mà nói thiệt là em không thích chiếc điện thoại, thiệt sự em quá mệt Nhưng mà với bây điện giờ thoại cái rồi. vấn đề không phải là trả lời thật mà cái vấn đề là chạm cái game này Không, là em là cái vấn người đề. cần đi toilet rất nhiều lần trong ngày. Không, em nói nếu mà để mà gọi là làm gì trước khi đi ngủ là làm gì đó là mở mắt đầu tiên đó. Không, anh nói thiệt luôn á. Nhưng mà bây giờ em phải suy nghĩ như thế nào mà để cái general họ thường họ đưa ra một câu trả lời chung thì mới không uống. Anh still là kẻ phá game. Tuy là hết nhưng mà vẫn là kẻ phá game. Chúc mừng. Nước. Nước. Wow. Oh my god, I'm the one man. Cao Thiên Trang à, tất nhiên là em cũng rất là giỏi trong việc tạo nên được cái cơn sốt về truyền thông sau cái chương trình Việt Nam Next Top Model.
Hỏi thì lúc đó là em có nghĩ là em sẽ đi thi thật sự hay là ai bị xúi? Như em nói rồi đó, bất kỳ một cái việc gì em làm thì đều có mục đích. Và ở tại cái thời điểm đó thì em nghĩ cái mục đích lớn nhất của em là để cho mọi người nhớ lại mình là ai và họ thấy rằng là mình là phát triển như thế nào. Dù không đạt được giải quán quân em vẫn chịu, tại vì giải quán quân không phải là tất cả. Em thấy kết quả hài lòng không? Em hài lòng với kết quả này. Với cái việc em bị loại ở cái vòng đó em có cảm thấy xứng đáng không? Cái tập đó em bị loại em cảm thấy nó hơi không có phục cho lắm. Nói thiệt luôn, bây giờ chẳng lẽ team Trang có 3 người mà hết 2 người vô đến vòng Anh thấy thì sao? Anh thì cả Dương và cả Trang đều là những người mà anh từng hướng dẫn. Hai bạn này lúc mà gặp anh là chưa có nổi tiếng, chưa có phải là người mẫu gì đình đám. Về cái mong đợi của cả Dương và cả Trang trước khi tham dự chương trình này và những cái mà Trang với Dương đạt được sau chương trình này là hợp lý và đủ để anh có thể chúc mừng cho hai đứa. Thực sự là sau chương trình tất cả những gì mà anh nhớ về tụi em là những hình ảnh rất là đẹp, rất là thông minh hoạt bát. Anh nghĩ là bài học mà anh Khoa đã dạy được cho Trang, và Trang rất năng động. Cả cái team của Trang đã làm mọi thứ để có thể mình truyền tải được cái cá tính của mình cho người xem nhất. Cảm ơn anh. Nhưng mà chắc chắn là trong tương lai là Trang sẽ đi theo hướng là kinh doanh. Dạ đúng rồi, hiện tại thì là kinh doanh là vấn đề chính. Thì mình chia đến 80%, còn 20% còn lại thì em cũng đang thực hiện một cái dự án mà mình Cái dự án rất là lâu. Đó là làm về du lịch. Ok, good luck. Yeah, thank you. That's Sports Stories. Yeah. Anh với Dustin trên căn bản là trước đây là bạn với nhau. Thấy Dustin có một cái show khá là thú vị thì nhận lời để tham dự Bar Story với Dustin. Sau khi quay hình xong thì cảm thấy chương trình rất là thú vị và cũng rất là dễ chịu. Hôm nay thì rất là vui khi được tham gia với cả anh Khoa và Dustin. Đối với anh Khoa thì đây là lần đầu tiên mà mình được ra với công chúng và mình nói rằng là tôi là học trò của Lê Đăng Khoa và đó cũng là một niềm tự hào của Trang. Và đối với anh Dustin thì mình cũng đã chơi với anh ấy rất là lâu rồi và kỳ này rất là vui khi được làm việc với hai người anh mà mình rất là yêu quý. Chương trình này cái mà anh thích là cái sự tương tác rất là gần gũi giữa cái người host và nhân vật tham gia. Cũng giống như là những câu hỏi cũng rất là đời thường nhưng mà nó mang lại nhiều cái câu chuyện mà anh nghĩ là có thể gây cho khán giả một sự tò mò, mong đợi nhất định. Anh Dustin có một cái cách dẫn chuyện rất là nhẹ nhàng và tự nhiên. Và khi mà nói chuyện với Dustin thì chúng ta không cần phải cố gắng để trở thành một người khác và mình cứ là chính mình thôi. Một vài lời nhắn nhủ đến Dustin thì em biết anh cũng đã 4 năm rồi và em thấy rằng anh là một người rất là năng động cũng như rất là tâm huyết với những gì mà mình làm. Và em hy vọng rằng đối với tất cả những dự án của anh thì anh sẽ luôn luôn được thành công. Các bạn hãy đừng quên đăng ký Dustin on the go nhé. Các bạn vừa mới xem Bar Stories. Nếu bạn thích video clip vừa rồi thì đừng quên chia sẻ và bình luận thêm nhé. Nhớ đăng ký Dustin on the go.